Xin chào các bạn. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách gắn vật liệu trong SolidWorks như thế nào ha. Giống như cái hình này nè. Này đây là vật liệu gỗ ha. Đây là vật liệu plastic ha. Này là vật liệu sắt này ha. Rồi, thì trong video này mình sẽ hướng dẫn cụ thể ha và đầy đủ ha. Thì đầu tiên các bạn sẽ mở SolidWorks lên. Đây là một cái sản phẩm SolidWorks ha. Thì cái này nó chỉ mới là mình tô màu thôi, thì cái phần mà hướng dẫn tô màu như thế nào thì mình đã thể hiện trong cái video để vẽ chi tiết này ha. Rồi, thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn sẽ gắn vật liệu trong SolidWorks ha. Thì các bạn để ý nè, trong cái phần batch này bản vẽ của mình vẽ nè, các bạn sẽ thấy cái phần mà material không đó, thì các bạn sẽ cần kích chuột phải vô, các bạn chọn edit material ha. Đó, nó sẽ hiện ra các bảng này, các bạn thấy không, đó là cái bảng của chúng ta này. Bên này step này, này là sắt thép này, iron này, aluminum là nhôm này ha, titan này ha, plastic này, silicon này, rồi wood này, gỗ này. Rồi giả sử như cái đầu tiên mình chọn cái step đi ha, các bạn chọn step. Rồi các bạn chọn set 304 này, coi review như thế nào đó, các bạn coi vô, các bạn thấy ok rồi các bạn nhấn nút apply. Đó, cái sản phẩm của chúng ta đã ra được cái cái hình là plastic như cái hình của mình giới thiệu ha, là đài này ha. Rồi giả sử giờ mình không thích cái sắt thép này thì mình chọn cái vật liệu khác, thì các bạn vô chỗ mà của edit material luôn ha. Các bạn chọn cho mình, giả sử như cái gỗ đi, các bạn chọn gỗ đi. Cái này kéo xuống nó có đủ loại gỗ này, gỗ bix này, gỗ ốt này, gỗ bất maple này, gỗ thông này. Rồi giả sử mình chọn gỗ ốt đi, rồi các bạn chọn review ha, bạn bấm nút apply ok. Đó, nó giống như cái hình của mình ha. Đó, ok. Rồi thì giả sử như cái odd không nãy, thì nói chung là trong này nó sẽ có đầy đủ tất cả các bạn không muốn thì các bạn chọn plastic này đi cũng được ha. Rồi thì cái video mình hướng dẫn đến đây ha. Ngoài ra nếu mà mình có các phần mềm cài đặt SolidWorks ha, từ 2014 đến 21 ha, các bạn có nhu cầu cài đặt phần mềm thì cứ lái phần mềm thì cứ liên hệ với mình ha. Ngoài ra mình còn có cuốn giáo trình SolidWorks mới biên soạn tháng 10 2023, bao gồm cả 2D và 3D nhé các bạn. Thì ngoài dạy SolidWorks ra thì mình còn dạy các phần mềm thiết kế khác như là AutoCAD hay Corel, chọn cài đặt phần mềm thiết lõi ha. Các bạn có nhu cầu thì liên hệ số điện thoại này của mình, hoặc là mình để trong phần mô tả ha. Rồi, cái video của mình hướng dẫn đến đây là kết thúc ha. Nếu mà các bạn thấy video này hay ích thì đừng quên nhấn nút like, subscribe để ủng hộ, cũng như theo dõi những video tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.